Iran có thật sự đơn giản. Một quan điểm rất hay rằng trong hơn 40 năm kể từ cuộc cách mạng Hồi giáo năm 1979, khi Ruhollah Khomeini lãnh đạo phong trào lật đổ chế độ quân chủ của quốc vương Mohammad Reza Pahlavi để thiết lập nền thần quyền tại Iran, chính sách của Nhà Trắng đối với Tehran phần lớn vẫn xoay quanh một công thức quen thuộc, mềm mỏng, răn đe, chờ đợi, rồi hy vọng và cuối cùng lại thất vọng. Nhiều đời Tổng thống Mỹ trước Donald Trump, từ phe Dân Chủ đến Cộng Hòa, dường như đều mắc kẹt trong một vòng luẩn quẩn chiến lược, muốn gây sức ép với Iran nhưng lại e ngại giá dầu leo thang, lo sợ sa lầy vào thêm một cuộc chiến Trung Đông mới. Họ từng tin rằng nếu giữ thái độ ôn hòa, Iran có thể thay đổi cách hành xử. Nhưng với nhiều nhà quan sát, chính sách ấy chẳng khác nào nuôi hổ rồi thả về rừng. Nói thẳng hơn, đó còn bị xem là cách trì hoãn trách nhiệm khi mỗi đời Tổng thống chỉ cố kéo dài vấn đề để đẩy bài toán khó sang cho người kế nhiệm. Để thấy được điều này đúng hay không, hãy cùng xem lại quá trình này qua các đời Tổng thống Mỹ nhé. Một thời Tổng thống Jimmy Carter 1979 đến 1981 mở đầu cho chuỗi đối đầu đầy cay đắng giữa Mỹ và Iran là thời Jimmy Carter, và cũng là một trong những chương khiến nước Mỹ mất mặt nhất thế kỷ 20. Năm 1979, chỉ ít lâu sau khi Ruhollah Khomeini giành quyền lực và biến Iran thành một nhà nước thần quyền chống Mỹ quyết liệt, hàng trăm sinh viên cực đoan đã tràn vào đại sứ quán Mỹ ở Tehran, bắt giữ 52 người Mỹ làm tin. Cả thế giới khi đó chờ xem Washington sẽ đáp trả ra sao. Nhưng Nhà Trắng lại phản ứng cực kỳ thận trọng. Ông Carter chọn ngoại giao, đàm phán và kiềm chế, cầu nguyện và chờ đợi. Ông tin rằng nếu tránh leo thang căng thẳng, Iran cuối cùng sẽ xuống thang. Nhưng Tehran không nhìn đó là thiện chí. Họ nhìn thấy sự do dự. Khi dư luận Mỹ bắt đầu phẫn nộ vì hình ảnh siêu cường bị truyền hình toàn cầu mỗi ngày, ông Carter buộc phải tung ra chiến dịch giải cứu tuyệt mật mang tên Operation Eagle Claw, móng vuốt đại bàng. Kế hoạch nghe như phim Hollywood. Đặc nhiệm Mỹ đột kích giữa sa mạc Iran bằng trực thăng, bí mật giải cứu con tin rồi rút lui thần tốc. Nhưng thực tế lại trở thành một trong những thất bại quân sự ê chề nhất lịch sử Mỹ. Giữa bão cát sa mạc, nhiều trực thăng gặp trục trặc kỹ thuật. Cuối cùng, một chiếc trực thăng va thẳng vào máy bay vận tải Mỹ, tạo ra vụ nổ, khiến 8 binh sĩ đăng xuất. Chiến dịch thất bại hoàn toàn. Trong khi con tin còn chưa nhìn thấy bóng dáng lực lượng giải cứu, và Iran nhận ra một điều cực kỳ quan trọng: siêu cường Mỹ không phải lúc nào cũng dám hành động đến cùng. Kết quả là 52 con tin bị giữ suốt 44 ngày. Bác sách cặp rời ghế tổng thống khi con tin còn trong tay Tehran, để lại cho Iran một suy nghĩ tiền lệ: cứ bắt người Mỹ làm con tin thì Washington sẽ bối rối. Hai thời Tổng thống Ronald Reagan 1981 đến 1989, đến thời Ronald Reagan, giọng điệu của Washington bắt đầu cứng rắn hơn hẳn. Ông Reagan công khai lên án Iran là quốc gia bảo trợ khủng bố, liên tục siết cấm vận và tuyên bố Mỹ sẽ không bao giờ thương lượng với những kẻ con tin. Nhưng phía sau cánh cửa kín của Nhà Trắng, mọi chuyện lại hoàn toàn khác. Trong khi ngoài mặt hô hào trừng phạt Tehran, chính quyền Reagan lại bí mật bán tên lửa và vũ khí cho Iran, quốc gia mà Mỹ khi đó vẫn xem là kẻ thù nguy hiểm ở Trung Đông. Mục tiêu trước mắt là đổi lấy việc thả các tin Mỹ bắt ở Lebanon. Nhưng câu chuyện chưa dừng ở đó. Một phần tiền thu được từ các thương vụ vũ khí bí mật ấy lại tiếp tục được chuyển lại để tài trợ cho lực lượng quân Contra ở Nicaragua, bất chấp việc Quốc hội Mỹ khi đó đã cấm hỗ trợ nhóm này. Vụ việc bị phanh phui sau khi một máy bay vận tải vũ khí bị rơi tại Nicaragua vào tháng 11 năm 1986, dẫn đến các cuộc điều tra của Quốc hội năm 1987. Một số quan chức bị truy tố và gây tranh cãi lớn về trách nhiệm của Tổng thống Reagan. Đó chính là vụ bối chấn động mang tên Iran Contra Affair. Vụ này được xem là một trong những sự kiện phức tạp và gây tranh cãi nhất trong lịch sử chính trị hiện đại Mỹ. Một bên là khẩu hiệu không thương lượng với khủng bố, bên kia lại là những chuyến hàng tên lửa bí mật đi xuyên Trung Đông. Vụ việc khiến nước Mỹ choáng váng vì sự mâu thuẫn giữa lời nói và hành động của chính quyền Reagan. Nó cũng cho thấy một thực tế cay đắng trong chính trị quốc tế, rằng ngay cả những tổng thống tỏ ra cứng rắn nhất với Iran, cuối cùng vẫn có lúc phải âm thầm ngồi vào bàn mặc cả với Iran. Phát đến thời Tổng thống Bill Clinton 1993 đến 2001, đến thời Bill Clinton thì hơi ôm đồm. Nhà Trắng bắt đầu theo đuổi chiến lược gọi là Dual Containment, tức cùng lúc kiềm chế cả Iran lẫn Iraq. Ý tưởng thì nghe rất mạnh. Mỹ muốn nhốt hai đối thủ lớn nhất Trung Đông vào chung một cái giọ để không bên nào đủ sức gây rối khu vực. Nhưng vấn đề là chính sách của ông Clinton lại nửa cứng nửa mềm. Washington liên tục đe dọa trừng phạt Iran nhưng lại không muốn đẩy căng thẳng lên quá mức, vì còn lo giá dầu, lo đồng minh châu Âu phản đối và lo nguy cơ bùng nổ thêm một cuộc chiến Trung Đông mới. Kết quả là Mỹ cứ vừa gây sức ép, vừa để ngỏ cánh cửa đối thoại, và Iran nhanh chóng nhận ra điều đó và gần như không quá bận tâm trước những lời cảnh báo từ Washington. Trong lúc Mỹ còn loay hoay giữa cấm vận và ngoại giao, Iran âm thầm xây dựng năng lực hạt nhân, từng bước phát triển chương trình làm giàu uranium. Trong khi đó, chính sách cô lập Iran của Mỹ cũng không đạt hiệu quả như mong muốn, vì nhiều nước châu Âu và cả Nga vẫn tiếp tục duy trì quan hệ kinh tế với Iran. Và hậu quả của chiến lược nửa vời ấy là Iran không những không suy yếu, mà còn có thêm thời gian để củng cố kinh tế, mở rộng ảnh hưởng và tiến gần hơn tới tham vọng hạt nhân của mình.
4. Tổng thống George W. Bush con 2001 đến 2009. Đến thời George W. Bush, giọng điệu của Mỹ với Iran chuyển sang cứng rắn chưa từng có. Sau vụ ngày 11 tháng 9, ông Bush tuyên bố Iran nằm trong cái gọi là Axis of Evil, tức trục. Cùng với Iraq và Triều Tiên, thông điệp rất rõ ràng. Washington xem Tehran là mối đe dọa lớn đối với an ninh toàn cầu. Nhưng rồi một nghịch lý địa chính trị cực lớn xuất hiện. Trong lúc liên tục chỉ trích Iran, Mỹ lại dồn toàn bộ sức mạnh quân sự để đánh Iraq của Saddam Hussein. Và chính cú đánh đó lại vô tình giúp Iran hưởng lợi nhiều nhất. Bởi trước thời điểm Mỹ tấn công, Iraq của Saddam Hussein chính là đối thủ chiến lược lớn nhất của Iran tại Trung Đông. Hai nước từng đánh nhau suốt gần một thập kỷ, thù hận sâu sắc đến mức hàng triệu người tăng xuất. Nhưng khi quân đội Mỹ lật đổ Saddam, Washington gần như đã tự tay dọn sạch vật cản lớn nhất ngăn Iran mở rộng ảnh hưởng trong khu vực. Trong khi Mỹ sa lầy trong chiến tranh Iraq, tiêu tốn hàng nghìn tỷ USD và mất hàng ngàn binh sĩ, Iran lại âm thầm mở rộng sức mạnh. Ảnh hưởng của Tehran bắt đầu lan rộng từ Iraq sang Syria, Lebanon, Yemen. Các lực lượng thân Iran mọc lên khắp Trung Đông, biến Tehran thành một thế lực mà cả khu vực phải dè chừng. Nói cách khác, Mỹ đánh Iraq, nhưng Iran mới là bên hưởng lợi chiến lược lớn nhất. Và đó trở thành một trong những nghịch lý cay đắng nhất thời Bush con. Washington muốn bóp nghẹt Iran, nhưng cuối cùng lại vô tình giúp Tehran vươn lên thành ông trùm mới của vùng vịnh. Đến thời Barack Obama 2009 đến 2017, Iran như bắt được vàng. Chính sách của Mỹ với Iran lại quay ngoắt sang hướng mềm mỏng và hòa giải. Sau nhiều năm đối đầu căng thẳng, ông Obama tin rằng vấn đề hạt nhân Iran không thể giải quyết bằng chiến tranh mà phải bằng ngoại giao. Kết quả là năm 2015, Mỹ cùng các cường quốc ký với Tehran thỏa thuận hạt nhân nổi tiếng mang tên Joint Comprehensive Plan of Action. Theo thỏa thuận này, Iran đồng ý hạn chế chương trình hạt nhân để đổi lấy việc được dỡ bỏ hàng loạt lệnh cấm vận kinh tế. Hàng chục tỷ USD tài sản bị phong tỏa được trả lại cho Tehran. Nền kinh tế Iran bắt đầu có oxy để thở trở lại. Nhà Trắng khi đó hy vọng rằng khi được hội nhập kinh tế, Iran sẽ dần ôn hòa hơn, tập trung phát triển đất nước thay vì đối đầu khu vực. Nhưng những người chỉ trích chính sách này lại cho rằng Washington đã quá ngây thơ. Bởi thay vì dùng nguồn tiền khổng lồ để hiện đại hóa dân sinh, Iran tiếp tục đổ mạnh tiền vào chương trình tên lửa, mở rộng mạng lưới lực lượng ủy nhiệm và gia tăng ảnh hưởng khắp Trung Đông, từ Hezbollah ở Lebanon, các nhóm dân quân ở Iraq đến lực lượng Houthi ở Yemen. Ảnh hưởng của Tehran ngày càng lan rộng trong mắt nhiều đối thủ của ông Obama, đặc biệt là phe Cộng hòa và Israel. Thỏa thuận hạt nhân chẳng khác nào việc Mỹ tự hạn chế tay chân mình, trong khi Iran vẫn âm thầm củng cố sức mạnh lâu dài. Nói cách khác, Washington tin rằng nhượng bộ sẽ đổi lấy ổn định, nhưng Tehran lại tận dụng khoảng thời gian ấy để mở rộng vị thế chiến lược, khiến Iran từ một quốc gia bị cô lập dần trở thành trung tâm quyền lực mới của Trung Đông. Rồi Donald Trump xuất hiện, ông thấy một Iran trang bị vũ khí tận từ tiền được biếu không từ Obama và một đám dàn di phủ khắp khu vực trong gánh đống nợ đời và quyết định dẹp hết, ta làm lại từ đầu. Và quá trình đó diễn ra gay cấn thế nào thì like và đăng ký kênh cùng tôi xem tiếp phần 2 nhé. Video này cũng hơi dài rồi.